Ngồi một mình suy tư về cô hương, trong lòng thấy vấn vương. Miền quê có cha mẹ già, bao kỷ niệm ân tình sâu lắng. Từ lúc còn bé thơ, có biết bao nhiêu điều ước mơ, lời ru khi nào vẫn còn đây, tiếng vọng đưa trưa hè kéo kẹt đã ru hồn con. Lời mẹ hiền ê a, mấy khúc dân ca âu ơ chi dầu bình di đơn sơ, nhưng rất nên thơ dù có ở đâu, nơi chốn nào đồng quê khốn cùng hay phố phường phồn hoa đô thành. Vẫn nhớ năm nào bóng hình người, miệng nhai cơm bún mâm con lưỡi lừa cá xương, đắng cay khổ cực nhọc nhằn mà vui, sớm hôm cần kề không hề rảnh rang, miễn sao con bình an. Ôi biển rộng mênh mông, những thuyền kia còn có ngày cập bên. Núi dầu có cao, còn có người lên đến, nhưng tình mẹ cho con thật vô bên vô bờ. Mẹ ơi, xin hãy thứ tha cho con trẻ dại khờ, từ lúc bé thơ cho đến ngày khôn lớn, hoặc vô tình hay cố ý con tạo ra những lỗi lầm, xin mẹ hãy thứ tha. Quỳ xuống đây con thành tâm sám hối. Mùa Vu Lan là mùa hiếu đạo, rạo rực trong lòng mẹ ơi con thương nhớ. Tháng sáu mùa nhạn bán trăm, tháng bảy ngày rằm xá tội vong nhân. Lên chùa lễ Phật tịnh tâm, nói gương hành hiếu mục liên thuở nào. Tưởng nhớ đến gương xưa mà con thấy nghẹn ngào. Tu đắc đạo có thần thông diệu dụng, mục liên chánh lòng muốn tìm gặp mẫu thân. Vì ấm dương cách trở đã bao năm, dùng thiên nhãn ngài tìm xem trong các cõi. Nhưng hỡi ơi, thấy mẹ mình khổ đau nơi địa ngục, mục liên quỳ đánh lễ Đức Như Lai. Người buồn cảnh có vui đâu, cha mẹ khổ tinh thần thì vật chất kia trở thành vô nghĩa. Đó là những ai còn cha và mẹ, cùng đối với những người mất mẹ lìa cha. Phương pháp đáp đền dưỡng dục cụ lao, phải thành khẩn bằng tâm không sai biệt. Lễ tự tứ Vu Lan thắng hồi, là ngày Phật trời xá tội vong nhân. Lòng chân thành cầu thỉnh chư tăng, tâm thanh tịnh trong ba tháng an cư kiết hạ.
để chú nguyện cho cửu quyền thất tổ và các vong linh sớm siêu độ nơi cõi lành. Cha già như Phật Thích Ca, mẹ già như thể Phật Bà Quan Âm, nhớ ngài xa tội vong nhân, lên chùa lễ Phật đền ơn sinh thành.